Biến cố bất ngờ xảy ra, khiến ý niệm trong lòng Tô Lăng rối loạn. Trong nháy mắt, hắn liền đưa ra quyết định. Chỉ thấy hắn đột nhiên lùi về phía sau, hít sâu một hơi, sau đó lớn tiếng hô lớn, "Dừng lại! Ngươi là ai? Lại dám xông vào Thánh Đình Sơn? Người đâu? Mau đến, có người xông vào Thánh Đình Thần Điện." Tiếng hô lớn này trong nháy mắt vạch phá bầu trời đêm, vang vọng Thánh Đình Sơn vốn yên tĩnh. Mà sau khi hô xong một tiếng này, Tô Lăng liền không quay đầu lại, quay người chạy nhanh, chạy xuống núi theo đường núi, bỏ lại Thời Cảnh vô cùng ngạc nhiên, còn có chút không hiểu rõ tình huống, ngơ ngác trong gió đêm. Hô hô, gió đêm hơi lạnh, thổi trên núi phát ra âm thanh phảng phất như đang cười nhạo. Sau khi có chút ngạc nhiên, Thời Cảnh trong nháy mắt gân xanh trên trán nổi lên, nghiến răng nghiến lợi mắng: "Tên khốn kiếp này!" Ngẫm lại, gã liền hiểu rõ. Tên khốn kiếp Tô Lăng này trước đó đã khám phá ra ngụy trang của gã, mấy ngày nay bất quá chỉ là phối hợp với gã diễn kịch. Mặc dù gã không nghĩ ra đối phương làm thế nào nhìn thấu ngụy trang của gã, nhưng bây giờ không phải là lúc nghĩ những điều này. Hành vi đột nhiên bán đồng đội của Tô Lăng khiến Thời Cảnh lâm vào khốn cảnh. Theo tiếng hô của Tô Lăng, các tòa cung điện trên Thánh Đình Sơn, còn có Thánh Đình kỵ sĩ trấn giữ dưới núi, nhao nhao chạy về phía nơi phát ra âm thanh. Đứng ở nơi cao nhìn xa, Thời Cảnh đứng ở gần đỉnh núi, thấy rõ tất cả những điều này. Gã biết, gã nhất định phải lập tức rời khỏi nơi này, bàn bạc kỹ hơn mới được. Có thể nhậm chức Thánh Đình kỵ sĩ ở Thánh Đình Sơn, cơ bản đều là Thánh Đình kỵ sĩ tam giai, giá trị thuộc tính cơ thể không sai biệt lắm với người chơi cấp A. Mặc dù giá trị thuộc tính cơ thể của gã là 8 phẩy mấy, mạnh hơn Thánh Đình kỵ sĩ tam giai bình thường một chút, lại thêm có các loại kỹ năng chiến đấu chém giết hiện đại nhắm vào nhược điểm yếu hại của cơ thể người, trong tình huống một đối một, gã tự tin có thể nhanh chóng chiến thắng một Thánh Đình kỵ sĩ tam giai của thế giới này, thậm chí đánh giết. Thế nhưng, hiện tại chạy đến không chỉ có một Thánh Đình kỵ sĩ tam giai, mà là mười mấy tên. Hơn nữa, số lượng này theo thời gian sẽ còn tăng lên, đến lúc đó kinh động toàn bộ Thánh Đình kỵ sĩ của Thánh Đình Thành cũng không phải là không thể. Một khi bị kéo lại, vậy thì trận trò chơi này thật sự kết thúc. Lúc này, Thời Cảnh không do dự nữa, cũng nhanh chóng chạy, chuẩn bị chạy nhanh xuống núi trốn thoát. Nhưng chung quy là đã chậm một bước. Hành vi đột nhiên bán đồng đội của Tô Lăng, khó lòng phòng bị, hoàn toàn không hợp logic, cho dù muốn bán, vị trí hiện tại này từ các phương diện mà xét đều không phải là vị trí lý tưởng, vị trí lý tưởng hẳn là lên đỉnh núi, sau khi gặp Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai kia. Đến lúc đó, có thể trực tiếp đẩy lên dưới kiếm của Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai, khiến gã không thể không chiến đấu với Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai kia, hao hết tất cả át chủ bài mới có thể miễn cưỡng chạy trốn, thậm chí còn không thể chạy thoát. Đây mới là địa điểm thích hợp nhất để bán đồng đội, cũng là vị trí lý tưởng mà gã chuẩn bị đem Tô Lăng bán đi trong lòng. Nhưng đối phương lại ở đây liền bại lộ bản thân, điều này khiến gã thập phần khó hiểu. Vậy nên, gã mới ngạc nhiên không kịp thời phản ứng, ngăn cản đối phương rời đi, cũng khiến bản thân chậm nửa nhịp. Khi Thời Cảnh bắt đầu chạy, chuẩn bị chạy nhanh xuống núi, bóng dáng của Tô Lăng đã sớm không thấy đâu, đồng thời, hai Thánh Đình kỵ sĩ tam giai ở gần tế tự thần điện trên Thánh Đình Sơn cũng đã chạy tới, chặn đường gã muốn trốn thoát. "Ngươi là ai? Dám lẻn vào Thánh Đình Sơn, lập tức thúc thủ chịu trói." Hai Thánh Đình kỵ sĩ tam giai chặn Thời Cảnh, lập tức nghiêm nghị quát. Nhưng Thời Cảnh làm sao có thể để ý đến hai người, trong tay trong nháy mắt xoay chuyển, một cây đại thương trống rỗng xuất hiện, dây thương vung lên, trực tiếp đâm về một Thánh Đình kỵ sĩ tam giai, phát ra một tiếng xé gió sắc nhọn. Đừng! Nghe được tiếng xé gió sắc nhọn, cho dù chưa từng gặp qua loại binh khí thương này, nhưng Thánh Đình kỵ sĩ tam giai này vẫn co rút đồng tử, không dám khinh thường, vội vàng giơ đại kiếm trong tay lên đỡ. Tuy nhiên, một thương này của Thời Cảnh lại là giả, trong nháy mắt khi đối phương giơ kiếm lên đỡ, liền thu lại thế thương, thân hình nhanh chóng xông lên, lướt qua bên cạnh đối phương, tiếp tục chạy xuống núi. Nếu chỉ có một người, chỉ sợ như vậy sẽ bị Thời Cảnh chạy thoát. Nhưng cũng may, hiện trường còn có một Thánh Đình kỵ sĩ tam giai khác, sau khi nhìn thấy Thời Cảnh lách qua đồng bạn, lập tức đuổi theo Thời Cảnh. Cùng lúc đó, lực lượng phòng ngự ở những nơi khác cũng chạy tới. Thời Cảnh cau mày, không ngừng múa động trường thương trong tay, hoặc kinh sợ hoặc uy hiếp, hoặc quét hoặc tấn công vào những nơi tất yếu phải phòng thủ, đẩy lui từng Thánh Đình kỵ sĩ tam giai đang tấn công, mở đường chạy trốn, vừa chiến đấu vừa trốn. Thực lực của người chơi cấp A vào lúc này được thể hiện đầy đủ, cùng giá trị thuộc tính cơ thể, mười mấy Thánh Đình kỵ sĩ tam giai vậy mà trong lúc nhất thời không thể bắt được Thời Cảnh. Hơn nữa còn để gã càng trốn càng xa, không lâu sau đã từ vị trí gần đến đỉnh núi rút lui đến sườn núi. Một màn này, bị Tô Lăng đang ẩn thân ở một nơi trong bóng tối thấy rõ. Không hổ là người chơi cấp A đã trải qua mấy chục trận trò chơi, cùng giá trị thuộc tính cơ thể, chiến lược lại hoàn toàn khác biệt. Tô Lăng ẩn thân trong bóng tối, tán thưởng một tiếng, sau đó ngẩng đầu, nhìn về phía Thánh Đình thần điện trên đỉnh núi. Dưới ánh sáng không rõ, chỉ có thể nhìn thấy hình dáng bóng mờ của Thánh Đình thần điện. Hắn kỳ thật không đi xa. Sau khi hô một tiếng kia, rồi không quay đầu lại xoay người bỏ chạy, hắn kỳ thật sau khi đi vào nơi mà Thời Cảnh không nhìn thấy, đã lợi dụng kỹ năng ngụy trang của sát thủ chi vương mà hắn nắm giữ, ẩn nấp. Thời Cảnh mặc dù là đặc công chuyên nghiệp trong hiện thực, nhưng phương diện kỹ năng chuyên nghiệp vẫn không thể so sánh với một vương giả nghề nghiệp. Bởi vậy,
Trong tình huống Tô Lăng không bại lộ kỹ năng chuyên nghiệp phương diện sát thủ chi vương, Thời Cảnh lại không phát hiện ra hắn ẩn nấp, từ đó liền nghĩ không ra hắn sẽ không rời đi. Mà Tô Lăng không rời đi, lựa chọn ẩn nấp ở lại, nguyên nhân cũng rất đơn giản. Đó chính là hắn chuẩn bị lợi dụng Thời Cảnh để điệu hổ Ly Sơn, dẫn Thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel trên đỉnh núi đi. Người chơi cấp A Thời Cảnh không phải là Thánh đỉnh kỵ sĩ tam giai bình thường có thể đối phó. Lại thêm Thời Cảnh đã trải qua từng trận trò chơi tích lũy thẻ đạo cụ, thẻ vũ khí và các loại át chủ bài khác, có thể nói, nếu Roger Samuel, vị Thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này không ra tay, đoán chừng Thánh đỉnh kỵ sĩ tam giai khác căn bản không thể giữ được Thời Cảnh. Cho dù Roger Samuel, vị Thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này có thực lực có chút vượt quá dự kiến của Tô Lăng, dựa vào thính lực đã nhận ra bọn họ đến, nhưng Tô Lăng vẫn lập tức nghĩ ra biện pháp ứng đối. Nhưng kết quả lại khiến Tô Lăng rất bất ngờ. Thấy Thời Cảnh càng đánh càng xa, Thánh đỉnh thần điện trên đỉnh núi vậy mà không có chút động tĩnh nào. Bình tĩnh như vậy sao? Hay là nói, thật sự chỉ bảo vệ giáo hoàng, những thứ khác mặc kệ. Tô Lăng ẩn thân trong bóng tối, thấy đỉnh núi chậm chạp không có động tĩnh, không khỏi nhướng mày, bắt đầu xem xét kỹ lưỡng thông tin kinh nghiệm sống cụ thể của Roger Samuel. Vị Thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này, muốn từ đó xem đối phương rốt cuộc là bình tĩnh, hay là thật sự không quan tâm đến những điều này, một lòng chỉ bảo vệ giáo hoàng. Tuy nhiên, hắn vừa xem xét thông tin kinh nghiệm sống cụ thể của đối phương, cả người nhất thời sững sờ tại chỗ. Từ năm 6 tuổi, Roger Samuel liền trở thành một quân dự bị Thánh đỉnh kỵ sĩ vinh quang, đọc thuộc lòng Thánh đỉnh kỵ sĩ ký lục, cũng nghiêm chỉnh tuân thủ 8 phẩm đức của kỵ sĩ. Mỗi lần khảo hạch Thánh đỉnh kỵ sĩ đều thông qua với điểm số tối đa, là niềm tự hào của cha mẹ, thiên tài nhi đồng trong mắt giáo viên và bạn bè quân dự bị Thánh đỉnh kỵ sĩ khác. Về sau, cũng giống như tất cả mọi người dự đoán về mình, như mong muốn được đưa đến Thánh đỉnh thành. Roger Samuel đến Thánh đỉnh thành, nỗ lực tu hành mỗi môn học của kỵ sĩ, cho dù ban đầu hắn không phải là người ưu tú nhất trong số đông những đứa trẻ quân dự bị được đưa đến Thánh đỉnh thành, nhưng thông qua không ngừng nỗ lực và thiên phú, hắn vẫn từng chút một vượt qua tất cả mọi người, trở thành quân dự bị Thánh đỉnh kỵ sĩ ưu tú nhất trong lần đó, thu được cơ hội tắm gội thánh chỉ, trở thành Thánh đỉnh kỵ sĩ chân chính. Trở thành Thánh đỉnh kỵ sĩ chân chính, Roger Samuel bị điều động đến thành Saxophone đóng giữ thành phố. Ở đây, hắn đã trải qua toàn bộ tuổi trẻ của mình, cũng gặp được cô gái mà hắn yêu, nhưng cuối cùng, hắn vẫn quyết định dâng hiến phần đời còn lại cho Thánh đỉnh, đó là việc mà hắn đã lập chí muốn làm từ nhỏ. Vì thế, hắn nỗ lực tích lũy công huân, không bỏ qua bất kỳ kẻ xấu và cường đạo nào. Trong thời gian hắn nhậm chức ở thành Saxophone, số lượng cường đạo ở dã ngoại xung quanh thành Saxophone đã giảm xuống mức thấp nhất trong lịch sử. Dựa vào sự nỗ lực của mình, Roger Samuel cũng đã tích lũy đủ công huân, từ Thánh đỉnh kỵ sĩ nhất giai, từng bước một thăng lên Thánh đỉnh kỵ sĩ nhị giai, Thánh đỉnh kỵ sĩ tam gia, cũng trở thành đạo sư Thánh đỉnh kỵ sĩ cường đại và vinh quang trong mắt mình trước đây, bắt đầu dạy bảo những đứa trẻ quân dự bị kia. Cứ như vậy, thời gian trôi nhanh, thoáng một cái Roger Samuel đã dạy bảo quân dự bị ở Thánh đỉnh thành hơn 10 năm. Vào cuối thu năm 36 tuổi, Roger Samuel được giáo hoàng đại nhân đời thứ 3 triệu kiến. Giáo hoàng đời 3 hỏi hắn có nguyện ý dâng hiến cả đời mình cho Thánh đỉnh hay không, hắn đã sớm lựa chọn dâng hiến cả đời cho Thánh đỉnh, không do dự một khắc đưa ra câu trả lời khẳng định. Sau đó, năm đó, cơ thể của hắn trở thành vật chứa ý thức của giáo hoàng đời 3, năm thứ 2 giáo hoàng đời 3 qua đời, người ứng cử giáo hoàng đời thứ 4 đã sớm được chọn kế vị. Cũng là năm đó, Roger Samuel thăng cấp thành Thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai duy nhất của Thánh đỉnh, trở thành kỵ sĩ chuyên môn của giáo hoàng đời 4. Roger Samuel bảo vệ Thánh đỉnh thần điện 1 năm, 2 năm, 3 năm. Thông tin kinh nghiệm sống sau đó của người này chính là một mực bảo vệ Thánh đỉnh thần điện, một lần bảo vệ chính là mấy chục năm như một ngày. Xem thông tin kinh nghiệm sống cụ thể của đối phương, Tô Lăng ngây người. Năng lực bản thân toàn chi của hắn không thể nhìn thấu suy nghĩ của người khác, chỉ có thể nhìn thấy kinh nghiệm của một đời người. Mà kinh nghiệm của Roger Samuel, vị Thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này, phía trước còn dễ nói, không có bao nhiêu chỗ thần kỳ, nhiều lắm là coi như kinh nghiệm sống của một thiếu niên thiên tài trong mắt người khác. Nhưng kinh nghiệm của đối phương sau khi được giáo hoàng đời thứ 3 triệu kiến vào năm 36 tuổi, lượng thông tin quá lớn. Năm đó, vị Thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này trở thành cái gì mà vật chứa ý thức của giáo hoàng đời 3, mà sau khi đối phương trở thành vật chứa ý thức, giáo hoàng đời 3 liền qua đời, người ứng cử giáo hoàng đời thứ 4 kế vị, điều này muốn nói là trùng hợp thì đúng là vô nghĩa. Tuy nhiên, năng lực bản thân toàn chi của ta chỉ nhìn thấy thông tin kinh nghiệm sống của Roger Samuel, điều này chứng tỏ đối phương hẳn là không bị giáo hoàng đời 3 đoạt xá. Nếu không ta nhìn thấy hẳn là không phải là thông tin kinh nghiệm sống của Roger Samuel, mà là của vị giáo hoàng đời 3 kia. Nhưng cho dù không phải đoạt xá, tình huống hiện tại của Roger Samuel chỉ sợ cũng không thể lạc quan, ít nhất là quyền khống chế trên cơ thể đoán chừng là không có. Bảo vệ Thánh đỉnh thần điện mấy chục năm như một ngày, điều này quá giật, cha mẹ và cô gái mà hắn thích lúc đó đều còn sống, có ngu chung đến đâu cũng không như vậy. Nhưng nếu Roger Samuel không bị giáo hoàng đời 3 đoạt xá, vậy ý thức của giáo hoàng đời 3 đi đâu? Ý nghĩ này vừa thoáng qua trong đầu Tô Lăng, gần như đã có đáp án. Giáo hoàng đời thứ 4. Chữ tải mang hàm nghĩa nâng đỡ, tiếp nhận. Đây là một loại trạng thái tạm thời. Nói cách khác, Roger Samuel chỉ tương đương với một cái khay,
tạm thời gánh vác ý thức của giáo hoàng đời thứ ba, sau đó giáo hoàng đời thứ ba tiến hành di chuyển ý thức. Về phần mục tiêu di chuyển, chắc chắn là giáo hoàng đời thứ tư. Nếu vậy, giáo hoàng đời thứ nhất và thứ hai rất có thể cũng cùng một người với giáo hoàng đời thứ ba và thứ tư. Kết quả phân tích này vừa đưa ra, Tô Lăng lập tức cảm thấy vị giáo hoàng của thánh đình này càng không đơn giản. Là tồn tại duy nhất có thể giao lưu, kết nối với thần linh. Là người tiên phong đưa thế giới này dần dần phát triển thành bộ dạng như hiện tại. Trước mắt mà nói, cũng là khởi nguyên của mặt thần bí trong thế giới kỳ ảo này. Những buff này chồng chất lên một thân, khiến Tô Lăng càng thêm tò mò về vị giáo hoàng này. Đáng tiếc, đám kỵ sĩ thánh đình tam giai kia và thời cảnh đang giao chiến tóe lửa, thánh đình kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel trên đỉnh núi vẫn chưa thấy xuống, xem ra là không thể xuống được. Điệu hổ ly sơn thất bại. Nhưng rất nhanh, trong đầu Tô Lăng lại nảy ra ý tưởng mới. Đã ngươi không có ý định xuống núi, vậy cũng đừng trách ta thừa cơ hội này. Liếc nhìn bóng dáng mờ ảo của thánh đình thần điện trên đỉnh núi một lần nữa, Tô Lăng không còn che giấu thân hình, bắt đầu hành động. Hắn tiếp tục ẩn mình trong bóng tối, từ từ đi xuống núi, sau đó tìm đúng thời cơ, đột ngột lao ra từ trong bóng tối, đánh ngất một gã kỵ sĩ thánh đình tam giai đang đi ngang qua, lôi đối phương vào trong bóng tối. Ngay sau đó, hắn lột bộ khôi giáp màu bạc trên người đối phương xuống, mặc lên người mình. Sau đó, hắn nghênh ngang chạy nhanh về phía thánh kho trên thánh đình sơn. Người nào? Khi chạy đến trước cung điện nơi đặt thánh kho, hắn lập tức bị các kỵ sĩ thánh đình đang canh giữ ở đây cảnh giác, cầm đại kiếm nhìn chằm chằm vào Tô Lăng đang giả trang làm kỵ sĩ thánh đình. Tô Lăng dùng một giọng nói trầm hùng vang dội, "Warren, Henrik, là ta, William. Thực lực của kẻ xâm nhập quá mạnh, chúng ta không ngăn được hắn. Croia bảo ta đến gọi mọi người đi tiếp viện." Sau khi gọi chính xác tên của các kỵ sĩ thánh đình đang bảo vệ thánh kho, Tô Lăng nói xong, lập tức nhảy lên một vị trí cao gần đó. Sau đó, hắn cúi đầu nhìn hai người vẫn đang canh giữ ở cửa ra vào thánh kho, có chút sửng sốt, nói, "Các ngươi mau đi tiếp viện, ta hiện tại phải đi đến bên thánh trì gọi Isaac và Jensen." Nói xong, hắn không ngừng nhảy lên, hướng về phía thánh trì mà đi. Những cái tên quen thuộc lọt vào tai, hiển nhiên là đã quá quen thuộc với các kỵ sĩ thánh đình phòng thủ đêm nay. Thêm vào đó, trận chiến ở sườn núi xác thực vẫn đang tiếp diễn, vẫn chưa bắt được kẻ xâm nhập. Bởi vậy, Warren và Henrik, hai người bảo vệ thánh kho nhìn nhau, không hề nghi ngờ, lập tức lên đường đuổi về phía địa điểm chiến đấu. Ngay sau khi bọn họ rời đi, trong màn đêm, Tô Lăng đã cởi bỏ bộ khôi giáp màu bạc, lặng lẽ quay trở lại. Nếu đã không thể dùng kế điệu hổ ly sơn, dụ Roger Samuel, gã thánh đình kỵ sĩ tứ giai này xuống núi, để hắn đi gặp mặt vị giáo hoàng của thánh đình kia, vậy thì hắn sẽ lui một bước, đến thánh kho trước, đánh cắp thánh vật trái cây ở đây, đảm bảo nhiệm vụ trò chơi có thể hoàn thành ở mức độ cao nhất, đồng thời dùng thánh vật trái cây để nâng cao thực lực thuộc tính của bản thân. Đây chính là ý tưởng mới của Tô Lăng. Không dụ được Roger Samuel, gã thánh đình kỵ sĩ tứ giai này, vậy dụ những kỵ sĩ thánh đình tam giai đang trông coi các cung điện khác đi, không có vấn đề gì chứ. Tô Lăng triệt để lợi dụng năng lực bản thân toàn chi, nhìn trộm kinh nghiệm sống của hai gã kỵ sĩ thánh đình tam giai đang trông coi thánh kho, hiểu rõ quan hệ giữa các nhân vật trong đội kỵ sĩ thánh đình đang phòng thủ thánh đình sơn đêm nay, sau đó dụ những người trông coi đi. Sau khi dụ những người trông coi thánh kho đi, Tô Lăng liền lặng lẽ lẻn vào bên trong thánh kho, đi thẳng một đường, hướng về phía kho phòng cất giữ thánh vật trái cây. Thánh kho rất lớn, cất giữ rất nhiều thứ, có các loại vũ khí áo giáp, còn có rất nhiều tác phẩm nghệ thuật, đồ thủ công mỹ nghệ, đồ tế tự, vân vân, không chỉ là nơi cất giữ thánh vật trái cây. Bất quá, Tô Lăng đã nhìn trộm kinh nghiệm sống của hai gã kỵ sĩ thánh đình phụ trách trông coi, từ những thông tin trong kinh nghiệm sống của hai người này, tìm được chính xác kho phòng cất giữ thánh vật trái cây. Cho nên, hắn có thể nói là đi thẳng về phía này. Mà có lẽ là đã nhiều năm không có ai dám xâm nhập thánh kho của Thánh Đình Sơn, hoặc là nói toàn bộ lực lượng phòng ngự của Thánh Đình Sơn đều cực kỳ lỏng lẻo. Tô Lăng không gặp bất kỳ trở ngại nào trên đường, đi tới trước kho phòng cất giữ thánh vật trái cây. Đây đúng là phòng người bình thường, không phòng kỵ sĩ thánh đình. Đứng trước kho phòng cất giữ thánh vật trái cây, Tô Lăng nhìn cánh cửa đá nặng nề đóng chặt của kho phòng, có chút cảm thán. Chướng ngại duy nhất của kho phòng thánh vật trái cây chính là một cánh cửa đá đóng kín, nhìn có vẻ nặng mấy trăm cân. Trọng lượng như vậy đối với người bình thường mà nói, quả thực khó mà mở ra. Nhưng đối với kỵ sĩ thánh đình tam giai, thậm chí là nhị giai, muốn mở ra cũng không cần tốn bao nhiêu sức lực. Thậm chí là kỵ sĩ thánh đình nhất giai, dùng toàn bộ sức lực, tốn chút công phu cũng không phải là không thể mở ra. Cánh cửa đá này, rõ ràng là để phòng những đứa trẻ dự bị vẫn còn là người bình thường kia. Bất quá, có kỵ sĩ thánh đình tam giai trấn giữ, những đứa trẻ dự bị kia căn bản không có khả năng đến được nơi này. Trong lòng dâng lên nghi ngờ này, nhưng Tô Lăng cũng không suy nghĩ nhiều, hai tay đặt lên cửa đá, 10 điểm thuộc tính sức mạnh bùng nổ trong nháy mắt, dễ dàng đẩy ra cánh cửa đá nặng mấy trăm cân này. Khi đẩy cửa đá ra, ánh mắt của Tô Lăng lập tức bị thu hút bởi đống thánh vật trái cây chất cao như núi nhỏ trong kho phòng. Hiện tại mặc dù là ban đêm, ánh sáng không rõ, nhưng trong thánh kho, cứ cách một đoạn lại có chậu than đang cháy để cung cấp ánh sáng. Tô Lăng sau khi chạy tới đây, đã cầm một chậu than ở gần đó để chiếu sáng. Mà trong kho phòng cũng không phải là hoàn toàn kín,
trên nóc phòng và trên vách đá cũng có khoét một vài lỗ nhỏ để thông gió và để ánh sáng chiếu vào. Bởi vậy, cho dù ánh sáng rất tối, nhưng Tô Lăng vẫn có thể nhìn rõ tình hình đại khái trong kho phòng. Nơi này ít nhất phải có hơn ngàn quả. Nhìn đống thánh vật trái cây chất thành núi nhỏ trong kho phòng, Tô Lăng nhẩm tính trong lòng. Đáng tiếc, nhiều thánh vật trái cây như vậy, hắn không thể dùng toàn bộ để nâng cao thuộc tính của bản thân. Sau khi xem xét kinh nghiệm sống của các kỵ sĩ thánh đình tam giai, hắn biết được mỗi lần ngâm thánh vật trái cây chỉ có thể tăng gấp đôi thuộc tính cơ sở của thân thể, đó là cực hạn. Nói cách khác, hắn đã đạt tới 10 điểm sức mạnh và nhanh nhẹn, hai thuộc tính thân thể, nhiều nhất cũng chỉ có thể tăng thêm 10 điểm. Mà thuộc tính thể lực chỉ có 9 điểm, càng chỉ có thể tăng thêm 9 điểm. Thảm nhất là thuộc tính trí lực chỉ có 1.5, tối đa cũng chỉ có thể tăng lên 3. Một khi vượt quá giá trị này, rất có thể sẽ xuất hiện cái gọi là mất khống chế. Cho dù Tô Lăng trước mắt còn không biết mất khống chế là gì, nhưng vì an toàn, hắn tự nhiên sẽ không mạo hiểm lung tung. Có thể tăng gấp đôi cũng không tệ. Ý nghĩ này lóe lên trong lòng, Tô Lăng không do dự nữa, thò tay vào ngực, lấy ra một cái bao tải đã tính toán từ trước, chuẩn bị sẵn trước khi xuất phát. Ngay sau đó, Tô Lăng đi tới trước đống thánh vật trái cây như núi nhỏ kia, bắt đầu bỏ từng quả thánh vật trái cây vào bao tải. Hắn không phải là nhặt bừa, mà là có lựa chọn, quả sức mạnh nhặt khoảng 10 quả, quả nhanh nhẹn nhặt khoảng 10 quả, quả thể năng nhặt mười mấy quả, quả trí tuệ nhặt 5-6 quả. Đựng xong những thứ này, bao tải cũng gần đầy, căng phồng. Những thứ này là đủ rồi. Sức mạnh, nhanh nhẹn, thể lực, trí lực, 4 thuộc tính này, nếu như đều chỉ có thể tăng gấp đôi so với ban đầu, kỳ thật những thứ này đã vượt quá mức cần thiết. Mà cơ hội có người hỗ trợ dụ đi phần lớn kỵ sĩ thánh đình, để hắn có thể thừa cơ tăng cường thuộc tính bản thân như thế này chỉ có một lần, Tô Lăng tự nhiên sẽ không tham lam. Huống chi, có nguy cơ mất khống chế, hắn chứa quá nhiều thánh vật trái cây không chỉ vô dụng, ngược lại còn có thể là gánh nặng. Về phần thánh vật trái cây dùng để giao nhiệm vụ, có những thứ lấy được từ trên tay người chơi khác là đủ rồi. Không phải, ban ngày gã kỵ sĩ thánh đình tên là Brun kia đã nói, hộ tống thánh vật trái cây tổng cộng chỉ có 40 quả, hắn không thể nào lấy ra hơn 40 quả để giao cho đối phương. Như vậy chẳng phải là tự chui đầu vào lưới, lộ ra người trộm thánh kho đêm nay chính là hắn sao? Huống chi, Tô Lăng cũng nghi ngờ, 40 quả thánh vật trái cây được hộ tống từ chỗ người chơi kia, rất có thể có lực lượng thần bí đặc thù kèm theo. Nếu cầm những thánh vật trái cây khác thay thế, rất có thể sẽ bị phát hiện. Tổng hợp những nguyên nhân này, Tô Lăng không lấy thêm. Bất quá, để đề phòng vạn nhất xảy ra tình huống ngoài ý muốn khi tăng cường thuộc tính ở thánh trì, hắn lấy thêm mỗi loại vài quả. Sau đó, Tô Lăng không dừng lại lâu, vác một bao tải thánh vật trái cây, trực tiếp rời khỏi kho phòng, kéo đóng cửa đá lại, đặt chậu than về chỗ cũ, sau đó nhanh chóng rời khỏi thánh kho, hướng về phía thánh trì mà nhảy. Ào ào soạt, tiếng nước chảy róc rách, không ngừng chảy xuống từ Thánh Đình Sơn. Nhưng khi chảy đến sườn núi, lại bị phân ra một dòng, chảy về phía một thung lũng bằng phẳng ở sườn núi. Mà khi sắp chảy tới thung lũng, dòng nước này lại bị chia làm 4 dòng suối nhỏ hơn, hội tụ trong thung lũng thành 4 cái ao có vị trí khác nhau, nhưng kích thước không khác nhau nhiều. Nơi này chính là thánh trì trong truyền thuyết của Thánh Đình Sơn. Ở lối vào duy nhất của thung lũng nơi đặt thánh trì, hai gã kỵ sĩ thánh đình tam giai đang canh giữ. Bất quá, sự chú ý của hai gã kỵ sĩ thánh đình tam giai này lúc này không đặt nhiều vào thánh trì phía sau, mà là đều đặt vào sự náo nhiệt xảy ra trên Thánh Đình Sơn đêm nay. Lại có người dám xông vào Thánh Đình Sơn, ta đến Thánh Đình Thành nhiều năm như vậy, đây đúng là lần đầu gặp. Đúng vậy, ta cũng là lần đầu tiên thấy có người dám xông vào Thánh Đình Sơn, thật muốn đi qua xem một chút. Đây dường như là lần duy nhất Thánh Đình Sơn xảy ra náo loạn trong gần 100 năm nay, lần trước xảy ra náo loạn nghe nói là khi giáo hoàng đời thứ 2 còn đang tại vị. Cái này thì không rõ, chuyện hơn 100 năm trước, ngoại trừ những gã kỵ sĩ Thánh Đình tam giai lớn tuổi kia, thế hệ chúng ta ai mà biết được. Roger tiền bối năm nay cũng bất quá mới 89 tuổi mà thôi. Cái này cũng đúng, tại sao lâu như vậy còn không giải quyết được kẻ xâm nhập kia? Hai gã kỵ sĩ Thánh Đình tam giai đang phòng thủ nói chuyện phiếm một lát, lại phát hiện náo loạn vẫn còn đang tiếp diễn, điều này không khỏi làm hai người phi thường kinh ngạc. Từ tiếng hét chói tai xé toạc màn đêm kia, đến bây giờ cũng đã qua một khoảng thời gian. Theo lý mà nói, các kỵ sĩ Thánh Đình gần đó chạy tới, sớm nên bắt được kẻ xâm nhập. Nhưng đã lâu như vậy, tại sao tiếng đánh nhau vẫn còn đang tiếp diễn? Cũng ngay khi hai người cảm thấy kinh ngạc, đột nhiên, một bóng dáng màu bạc từ xa trong màn đêm nhanh chóng lao về phía này. Hai người là những người đầu tiên phát hiện ra bóng dáng này, ánh mắt nhìn lại, đồng thời nắm chặt đại kiếm trong tay. Người nào? Một trong hai người quát hỏi. Sau đó, hai người liền nghe được một giọng nói trầm hùng từ miệng người kia truyền đến, là ta, William. Jensen, Isaac, kẻ xâm nhập kia phi thường hung hãn, đã có người bị hắn trọng thương, Croia bảo ta đến gọi các ngươi đi tiếp viện. Cái gì? Kẻ xâm nhập kia mạnh như vậy sao? Nghe được lời này, hai người đang phòng thủ nhíu mày, còn đợi hỏi thăm thêm chút gì đó. Nhưng Tô Lăng đang mặc bộ khôi giáp màu bạc, lại trực tiếp xoay người rời đi, nói, Warren, Henrik hai người đều đã qua, ta tiếp tục đi thông báo cho những người khác. Dứt lời, liền không quay đầu lại, nhảy đi khỏi thánh trì.
Vẫn là lợi dụng việc biết rõ tên của đối phương, còn có quan hệ giữa những người phòng thủ đêm nay, Tô Lăng lại dở lại trò cũ. Hai gã kỵ sĩ thánh đình đang phòng thủ thánh trì kia thấy Tô Lăng vội vàng như vậy, đồng thời gọi ra tên của bọn hắn. Giọng nói cũng trầm hùng giống như William, liền không nghi ngờ nhiều, liếc nhìn nhau, liền cầm đại kiếm trong tay đi trợ giúp. Không lâu sau khi bọn hắn rời đi, dưới màn đêm, Tô Lăng lại một lần nữa cởi bỏ khôi giáp, vác một bao tải thánh vật trái cây quay trở lại thung lũng nơi đặt thánh trì. Kỳ thật, Tô Lăng có thể dễ dàng dụ đi các kỵ sĩ thánh đình ở thánh kho và thánh trì như vậy, vẫn là nhờ vào việc Thánh Đình Sơn hơn 100 năm nay đều không có xảy ra chuyện gì, tất cả những người phòng thủ cơ hồ đều phi thường lỏng lẻo. Nếu như Thánh Đình Sơn 3 ngày 2 lần lại xảy ra chuyện, khiến cho những người phòng thủ luôn trong trạng thái cảnh giác cao độ, Tô Lăng sẽ không dễ dàng đạt được mục đích như vậy. Đến lúc đó, cho dù thật sự cần tiếp viện, cũng rất có khả năng chỉ đi một người, sau đó để một người tiếp tục ở lại phòng thủ. Đương nhiên, những thứ này cũng chỉ là giả thiết mà thôi. Tô Lăng quay trở lại, không dừng lại ở bên ngoài một chút nào, trực tiếp đi vào bên trong thánh trì. Đi thẳng một đường, rất nhanh, Tô Lăng liền nhìn thấy 4 cái ao nước có kích thước giống nhau, nhưng màu sắc khác nhau. Trong 4 cái ao nước này, một cái có màu đỏ nhạt, một cái có màu xanh nhạt, một cái có màu vàng nhạt, còn có một cái có màu bạc nhạt. Tô Lăng trực tiếp đổ bao tải đang vác trên vai xuống, hơn 40 quả thánh vật trái cây trong nháy mắt đổ xuống đất. Dưới màn đêm, chỉ có ánh trăng nhàn nhạt chiếu xuống. Nhưng dưới ánh trăng chiếu rọi, vẫn có thể nhìn thấy hơn 40 quả thánh vật trái cây tản ra 4 loại màu sắc đỏ, xanh, vàng, bạc, hòa quyện với 4 cái ao nước phía trước. Trong 4 cái thánh trì, cái nào là ao sức mạnh, cái nào là ao nhanh nhẹn, cái nào là ao thể năng, cái nào là ao trí tuệ, cơ hồ liếc mắt một cái liền có thể thấy rõ. Quả sức mạnh có màu đỏ, quả nhanh nhẹn có màu xanh, quả thể năng có màu vàng, quả trí tuệ có màu bạc. Như vậy, trước tiên bắt đầu từ trí tuệ chi chỉ vậy. Sau khi đánh giá 4 cái thánh trì một chút, Tô Lăng lập tức có chủ ý. Mà sở dĩ lựa chọn bắt đầu từ trí tuệ chi chỉ, nguyên nhân cũng rất đơn giản, đó chính là thuộc tính trí lực của hắn thấp nhất, chỉ có 1.5. Dựa theo những thông tin về kinh nghiệm sống của các kỵ sĩ thánh đình khác mà hắn đã nhìn trộm, thuộc tính càng cao, thời gian ngâm càng lâu. Thuộc tính trí lực của hắn chỉ có 1.5, thời gian ngâm cần thiết là ngắn nhất, có thể nhanh chóng hoàn thành việc tăng cường thuộc tính, để hắn có thể hiểu rõ toàn bộ quá trình ngâm thánh trì là như thế nào. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không do dự nữa, cúi người nhặt 2 quả trí tuệ màu bạc trên mặt đất, ném vào thánh trì có màu bạc nhạt kia. Phù phù, phù phù. Nương theo 2 tiếng rơi xuống nước, 2 quả trí tuệ chìm vào trong trí tuệ chi trì. Giây tiếp theo, mặt nước trí tuệ chi trì vốn bình tĩnh, đột nhiên ào ào sôi trào. Đồng thời, 2 quả trí tuệ rơi vào trong đó cũng nhanh chóng bị nước ao phân giải. Mà theo sự phân giải của 2 quả trí tuệ, nước ao vốn chỉ có màu bạc nhạt, cũng dần dần trở nên đậm đặc hơn. Từng cảnh tượng này đều giống hệt như trong những thông tin về kinh nghiệm sống của các thánh kỵ sĩ mà Tô Lăng đã thấy, quá trình ngâm tăng cường của nó không khác nhau chút nào. Bởi vậy, Tô Lăng cũng không do dự nữa, nhanh chóng cởi quần áo trên người, bước vào trí tuệ chi trì. Ký chủ tiến vào trí tuệ chi trì, thân thể bắt đầu hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, trí lực của ký chủ cộng 0.1. Thân thể ký chủ đang hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, trí lực cộng 0.1. Thân thể ký chủ đang hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, trí lực cộng 0.1. Thân thể ký chủ đang hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, trí lực cộng 0.1. Theo phản hồi của năng lực bản thân toàn chi xuất hiện, nhìn thuộc tính trí lực không ngừng gia tăng, Tô Lăng rốt cục hoàn toàn yên tâm. Bất quá, hắn ghi nhớ việc dùng thánh vật trái cây tăng cường thuộc tính chỉ có thể tăng gấp đôi so với ban đầu, nếu không sẽ mất khống chế, trong lòng nghiêm túc đếm phản hồi của bản thân toàn chi trong đầu. Khi thuộc tính trí lực tăng lên 1.5, đạt tới 3, Tô Lăng liền không chút do dự nhảy ra khỏi trí tuệ chi trì. Soạt, nương theo một tiếng vọt ra khỏi mặt nước, Tô Lăng để trần thân hình, đứng ở bên bờ, cẩn thận cảm nhận sự biến hóa do thuộc tính trí lực gia tăng mang lại. Từng trận mát mẻ tràn ngập trong đầu. Tốc độ vận chuyển tư duy và phản ứng thần kinh của hắn đều được tăng lên gấp đôi. Thậm chí ngũ quan cũng mơ hồ có tăng trưởng, nghe được tiếng đánh nhau giữa thời cảnh và đám kỵ sĩ thánh đình tam giai trên Thánh Đình Sơn rõ ràng hơn. Điều này không khỏi khiến hắn hơi động lòng. Thuộc tính trí lực tăng trưởng, ngoại trừ có thể làm cho tốc độ vận chuyển tư duy và phản ứng thần kinh nhanh hơn, dường như còn có thể gây ra sự tăng cường của ngũ quan. Chẳng lẽ vị Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel kia có thể dùng thính lực phát hiện ra chúng ta từ khoảng cách xa như vậy, là bắt nguồn từ sự đề cao của thuộc tính trí lực? Suy đoán này vừa xuất hiện, Tô Lăng lập tức cảm thấy rất có khả năng. Trong hiện thực, thính lực của hắn bởi vì sự chữa trị và cường hóa của siêu duy năng lượng cũng đã có tư chất thuế biến. Bất quá trong trò chơi, hắn lại không có sự tăng cường về phương diện này. Nhưng bây giờ, theo sự đề cao của thuộc tính trí lực, hắn phát hiện ra điểm này, điều này khiến hắn có thêm một phần hiểu biết về mối quan hệ giữa các thuộc tính trên bảng chỉ số. Những ý niệm này lóe lên trong lòng, Tô Lăng sau khi cảm nhận sự biến hóa gấp đôi của thuộc tính trí lực, liền lại lên đường, đi tới trước đống thánh vật trái cây kia, lấy ra 10 quả thể lực, ném vào thể năng chi trì. Cũng giống như trước đó, trong nháy mắt khi quả thể lực ném vào thể năng chi trì, toàn bộ ao nước đều sôi trào. Hơn nữa,
lần này số lượng khoảng chừng 10 quả, nước thể năng chi chỉ sôi sùng sục, phảng phất như tùy thời muốn tràn ra. Nước ao vốn có màu vàng nhạt, cũng biến thành đậm đặc, giống như nước chanh. Tô Lăng thấy thế, không do dự nữa, nhảy vào trong đó, phù phù, nương theo một tiếng rơi xuống nước. Một lượng lớn thông tin phản hồi cũng xuất hiện trong đầu Tô Lăng. Ngâm mình trong thể năng chi chỉ, thân thể Tô Lăng bắt đầu điên cuồng hấp thu thuộc tính năng lượng của thánh vật trái cây. Mà ở trong đáy mắt hắn, trong cột thuộc tính của mình, thuộc tính thể lực của hắn cũng đang không ngừng tăng lên cộng 0.1. Cũng ngay khi Tô Lăng chìm vào thánh chỉ, lợi dụng thánh vật trái cây không ngừng tăng cường thuộc tính bản thân. Thánh Đình Sơn, đỉnh núi. Bên trong Thánh Đình Thần Điện, trong đại điện trống trải yên tĩnh, trên con đường thông ra ngoài điện, một bóng người mặc thánh bào giáo hoàng, bao bọc kín toàn bộ thân thể, mang theo mặt nạ vàng kim, đang quỳ một chân trên đất, toàn thân không ngừng run rẩy. Mà trong khi run rẩy, dưới chiếc mặt nạ vàng kim của bóng dáng này lại không ngừng phát ra hai loại thanh âm. Một cái là giọng nói run rẩy tràn đầy các loại sắc thái nhân tính, một cái là thanh âm lạnh nhạt không chút cảm xúc. Ta sẽ không để ngươi tiếp tục như vậy, tuyệt đối sẽ không. Đây chính là sinh mệnh mà ngươi triệu hoán đến từ phương diện cao duy khi chiếm cứ chủ đạo trong thời gian ngắn sao? Thân thể giáng lâm của bọn chúng nhỏ yếu như vậy, có ích gì chứ? Ngươi, đừng hòng lại khống chế ta. Đến bây giờ ngươi vẫn còn cảm thấy ta là kẻ ngoại lai sao? Sai rồi, ta đã nói rồi, ta chính là một mặt khác của ngươi. Ta làm chính là điều ngươi muốn làm, chúng ta là một thể. Ta sẽ không lại bị ngươi mê hoặc. Mê hoặc? Thật sự là mê hoặc sao? Chính ngươi hẳn là đã sớm rõ ràng sự thật là như thế nào, chỉ là không muốn đối mặt mà thôi. Đừng giãy giụa nữa, tiếp nhận ta đi, để chúng ta hòa làm một thể, cùng nhau nhảy trở lại cao duy. Hết thảy ở nơi này đều bất quá là sinh mệnh đê duy, không cùng một cấp bậc sinh mệnh với chúng ta, tựa như con kiến và nhân loại khác nhau. Bọn chúng có thể trở thành bậc thang để chúng ta nhảy về cao duy, là vinh hạnh của bọn chúng, không phải sao? Đừng muốn, ta sẽ không để ngươi đạt được. Xem ra là những sinh mệnh cao duy mà ngươi triệu hoán đến kia đã khiến ngươi ôm lấy ảo tưởng không thực tế. Đã như vậy, vậy ta trước hết hủy diệt ảo tưởng của ngươi, sau đó sẽ khuyên nhủ ngươi tiếp nhận hiện thực. Trong một thân thể, hai loại thanh âm hoàn toàn khác biệt phát ra, đồng thời hai thanh âm này dường như còn đang đối thoại với nhau. Nếu để cho các kỵ sĩ Thánh Đình trên Thánh Sơn nhìn thấy cảnh này, tuyệt đối sẽ kinh ngạc đến há hốc mồm. Trong mắt bọn họ, giáo hoàng đại nhân luôn được tôn kính, được vinh dự là tồn tại duy nhất có thể giao lưu với thần linh, trong âm thầm lại có bộ dạng này. Mà sau khi nói xong câu cuối cùng, bóng dáng vốn đang quỳ một chân trên đất, toàn thân run rẩy cũng khôi phục lại bình tĩnh, sau đó đứng lên. Ngươi muốn làm gì? Bỗng nhiên, bóng dáng này lại phát ra tiếng nói kinh sợ, nhưng rất nhanh liền bị giọng nói lạnh nhạt vô tình kia ngắt lời. Im miệng. Sau một tiếng im miệng, thanh âm lạnh nhạt vô tình chiếm cứ chủ đạo. Sau đó, thanh âm lạnh nhạt vô tình này chậm rãi mở miệng nói, nơi đây cấm chỉ bạo lực. Một tiếng ong vang lên, theo lời nói của hắn truyền ra. Trong thần điện đột nhiên có thêm một tầng quy tắc cấm kỵ. Sau đó, hắn hơi động ý nghĩ. Bên ngoài Thánh Đình Thần Điện, Roger Samuel, gã Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai vẫn luôn bảo vệ thần điện, trong đầu bỗng nhiên nhận được một mệnh lệnh, đi tiêu diệt tất cả kẻ xâm nhập. Dưới màn đêm, gã Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai đã bảo vệ Thánh Đình Thần Điện mấy chục năm như một ngày, rốt cục lên đường, rời khỏi cửa điện. Chỉ thấy thân hình cao lớn gần 3 mét của hắn, mặc một bộ áo giáp màu đen, theo từng bước chân chậm rãi di chuyển, mỗi một bước đều nặng nề như núi, chấn động một vòng bụi bặm. Mà trong tay hắn, càng là cầm một thanh kiếm bản rộng màu đen to lớn khoa trương, có thể so sánh với chiều cao của một người, liếc nhìn lại, chỉ riêng hình ảnh đập vào mắt đã vô cùng đáng sợ. Càng không cần nói đến khi thanh kiếm bản rộng màu đen khổng lồ như vậy vung lên, sẽ là một cảnh tượng như thế nào, thực sự khiến người ta khó có thể tưởng tượng. Rất nhanh, Roger Samuel liền đi ra khỏi phạm vi cửa lớn của Thánh Đình Thần Điện. Sau đó, bước chân của hắn dừng lại. Ngay sau đó, chỉ thấy hai chân hắn bỗng nhiên hơi cong xuống, giây tiếp theo, oanh, một tiếng nổ vang, mặt đất nơi Roger Samuel đứng bỗng nhiên lõm xuống thành một cái hố to. Đồng thời, thân hình của vị Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai này cũng phóng lên tận trời, vẽ ra một đường vòng cung trong màn đêm, hướng về phía sườn núi, nơi tiếng đánh nhau sắp đến gần chân núi, nhanh chóng rơi xuống, giống như một ngôi sao băng. Thánh Đình Sơn, trên con đường núi từ sườn núi đến chân núi. Thời Cảnh vẫn luôn cầm đại thương trong tay, không ngừng dựa vào võ nghệ và di chuyển, vừa đánh vừa rút lui, đang dốc toàn lực ứng phó với đám kỵ sĩ Thánh Đình tam giai không ngừng chạy đến bao vây gã. Suốt dọc đường, kỳ thật gã cũng không bị thương gì. Cũng không phải nói võ nghệ của gã thật sự tinh xảo đến trình độ này. Gã đã chuẩn bị sẵn sàng, từ trước khi tìm đến Tô Lăng, gã đã sử dụng một lá bài vũ khí tẩy kim ti nhuyễn giáp. Có được từ một thế giới giang hồ võ hiệp, được mệnh danh là đao thương bất nhập, kim ti nhuyễn giáp mặc trên người, gã tuy rằng vẫn sẽ bị đám kỵ sĩ Thánh Đình tam giai kia chém trúng, nhưng vũ khí của đám kỵ sĩ Thánh Đình tam giai này lại không cách nào phá được kim ti nhuyễn giáp, nhiều lắm cũng chỉ có thể truyền một chút lực đạo khi chém trúng gã. Bất quá, các kỵ sĩ Thánh Đình của thế giới kỳ ảo này, tuy rằng thuộc tính thân thể không yếu, nhưng lại chỉ biết một chút man lực, không hề có kỹ xảo võ công như minh kình, ám kình.
Thêm vào đó, thuộc tính thân thể của gã cũng không phải dạng vừa, trải qua nhiều trận trò chơi như vậy, cũng đã học được không ít kỹ xảo phát lực. Cho nên, ma lực xuyên thấu qua khi đám kỵ sĩ thánh đình tam giai kia chém trúng gã, cũng không làm gã bị thương gì nhiều. Mắt thấy rất nhanh sẽ chạy trốn tới chân núi, đến lúc đó, tiến vào trong thánh đình thành, mượn những kiến trúc nhà cửa cao thấp khác nhau, địa hình phức tạp, gã chạy trốn cơ hồ đã là chuyện ván đã đóng thuyền. Nhưng vào lúc này, bành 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 bành, trên đỉnh đầu đột nhiên bộc phát ra tiếng xé gió kịch liệt lại vang dội. Nghe được âm thanh này rõ ràng không phải tiếng xé gió của loại lợi khí như mũi tên, Thời Cảnh nhướng mày, vô thức ngẩng đầu nhìn về phía bầu trời đêm. Dưới ánh trăng lạnh lẽo, một khối cự vật màu đen mang theo thanh thế và uy thế cuồng bạo, giống như sao băng, ầm ầm rơi xuống vị trí gã đang đứng. Thấy cảnh này, sắc mặt Thời Cảnh đột biến. Không chút nghĩ ngợi, Thời Cảnh quét ngang đại thương trong tay, đẩy lùi đám kỵ sĩ thánh đình xung quanh trong chốc lát, sau đó, gã đột nhiên gập cong hai chân, bắp đùi căng phồng, căng cứng cả quần, ngay sau đó bộc phát ra toàn bộ sức lực, đạp mạnh một cái. Nương theo tiếng bành vang dội, bậc thang đá dưới chân Thời Cảnh bị dẫm đạp vỡ vụn thành từng mảnh. Mượn lực bộc phát này, thân hình gã ngang nhiên nhảy ra, hướng về phía dưới núi, nơi chỉ còn cách 3-40 mét. Gần như cùng lúc gã nhảy xuống núi, khối cự vật màu đen trên bầu trời đêm kia cũng ầm ầm rơi xuống vị trí gã vừa đứng. Oanh, một tiếng nổ lớn bỗng nhiên vang vọng bầu trời đêm. Đoạn đường núi này ầm ầm bị cự vật màu đen từ trên trời giáng xuống đập cho sụp đổ, vỡ vụn thành từng mảnh, đất rung núi chuyển. Đồng thời, một luồng khí kình cuồng bạo ầm ầm nổ tung, hất văng đám kỵ sĩ thánh đình tam giai vốn đang vây công Thời Cảnh, khiến từng người ngã ngựa, phun máu tươi, bay ra xa. Thời Cảnh nhảy xuống từ trên núi, ở giữa không trung cũng không may mắn thoát khỏi, trực tiếp bị luồng khí kình nổ tung này thổi bay ra ngoài. Thân hình xoay tròn giữa không trung, mất đi cân bằng, đồng thời, khí huyết trong cơ thể một trận cuồn cuộn. Thánh đình kỵ sĩ tứ giai sao có thể đột nhiên ra tay? Người giữa không trung mất cân bằng, thân hình xoay tròn, khí huyết cuồn cuộn, Thời Cảnh vô cùng kinh dị. Trước đó, gã không rõ cự vật màu đen kia là thánh đình kỵ sĩ tứ giai, nhưng sau khi đối phương rơi xuống đất tạo thành uy thế kinh khủng như vậy, đồng thời, khi xoay tròn nhìn thấy được hình dáng người của đối phương, gã suy nghĩ một chút liền rõ ràng cự vật màu đen kia là ai. Thuộc tính thân thể của kỵ sĩ thánh đình tam giai không chênh lệch nhiều so với gã, mà cũng tuyệt đối không thể tạo ra uy thế kinh khủng như vậy. Trên thánh đình sơn này, có thể tạo ra động tĩnh lớn như vậy, chỉ có vị thánh đình kỵ sĩ tứ giai đang bảo vệ thánh đình thần điện kia. Thời Cảnh không phải là không nghĩ tới việc đối phương sẽ ra tay, nhưng tại sao lại chọn thời điểm này, điều này khiến gã cực kỳ nghi hoặc. Theo lẽ thường, gã từ vị trí gần đỉnh núi vừa đánh vừa rút lui xuống núi, nếu đối phương muốn ra tay ngăn cản, hẳn là phải ra tay sớm hơn. Đến lúc đó, gã ở trên núi, cách chân núi hơn 100 mét, với thuộc tính thân thể chỉ hơn 8 giờ, nhảy xuống núi chỉ có một con đường chết, không thể trốn thoát. Lúc đó, gã một lòng phòng bị, chính là thánh đình kỵ sĩ tứ giai ra tay. Nhưng kết quả, đối phương không ra tay vào thời điểm đó, mà là đợi gã đến gần chân núi mới lựa chọn ra tay, điều này khiến gã không nghĩ ra. Chẳng lẽ là đặc biệt để gã nhìn thấy hy vọng chạy thoát, sau đó cố ý đập tan, dùng cách này để đả kích tinh thần của gã. Loại đấu trí về tâm lý này không phải là không thể. Thời Cảnh cũng chỉ có thể hiểu như vậy. Bất quá, đối phương không biết át chủ bài của gã, cho rằng như vậy có thể đả kích tinh thần của gã, vậy thì hoàn toàn sai lầm. Hơn nữa, gã thấy, vị thánh đình kỵ sĩ tứ giai này vẫn là xem thường gã. Thế giới này đối với gã mà nói, chỉ là một thế giới trò chơi, kết quả kém cỏi nhất cũng chỉ là nhiệm vụ thất bại, không liên quan đến sinh tử, gã căn bản không bị ảnh hưởng bởi loại thủ đoạn đấu trí tâm lý này, không tạo thành bất kỳ áp lực tâm lý nào. Nói cách khác, đối phương lựa chọn ra tay vào lúc này, căn bản không thể đả kích tinh thần của gã. Cuối cùng cũng chỉ là nhân vật trong thế giới trò chơi, tư duy có giới hạn. Trong lòng thoáng hiện những ý nghĩ này, Thời Cảnh nhanh chóng vặn eo, điều chỉnh thân hình mất cân bằng giữa không trung, khôi phục lại cảm giác khống chế đối với thân thể và phương hướng trước khi rơi xuống đất, đáp xuống bằng hai chân. Oanh! Một tiếng vang lớn, Thời Cảnh quỳ xuống đất bằng hai chân, trong nháy mắt dẫm vỡ gạch xanh trên mặt đất thành từng mảnh, lõm xuống thành một cái hố sâu nứt nẻ. Thánh đình kỵ sĩ tứ giai đột nhiên ra tay, làm rối loạn bước chân của gã, hơn nữa, ở trình độ hiện tại của người chơi cấp A, giữa không trung không có biện pháp nào khác để giảm bớt lực rơi, về mặt đạo cụ thể tuy rằng có, nhưng sử dụng ở loại địa phương này không đáng giá. Bởi vậy, Thời Cảnh lựa chọn dùng thân thể cứng rắn đáp xuống đất. Bất quá, mặc dù là dùng thân thể cứng rắn đáp xuống đất, nhưng gã đã dùng kỹ xảo giảm bớt lực, học được trong thế giới giang hồ võ hiệp trước đây, hóa giải không ít lực xung kích của quán tính khi rơi xuống. Thêm vào đó, chỉ số thuộc tính cường đại trung bình hơn 8 giờ của gã, lực xung kích còn lại vẫn nằm trong phạm vi chịu đựng, chỉ là hai chân truyền đến một trận cảm giác đau không nhẹ, nhưng cũng không tính là quá nặng. Tuy nhiên, ngay khi gã vừa đứng vững thân hình không lâu, cơn đau nhức do chống đỡ lực xung kích còn chưa hoàn toàn dịu đi, trong tầm mắt của gã, khối cự vật màu đen kia lại nhảy xuống từ trên đỉnh núi, với thế Thái Sơn áp đỉnh, cuốn theo uy thế cuồng bạo, ầm ầm lao về phía vị trí gã đang đứng. Lực rơi xuống kinh khủng như vậy, chẳng lẽ không gây ra bất kỳ thương tổn nào cho hắn sao? Nhìn cự vật màu đen lại giáng xuống từ trên trời,
con ngươi Thời Cảnh không khỏi co rút lại. Giờ khắc này, gã phát hiện mình dường như đã đánh giá thấp thực lực của Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai. Không kịp để ý đến cảm giác đau nhức còn chưa dịu đi ở hai chân, Thời Cảnh lại gập cong hai chân, bộc phát ra lực lượng, nhào về phía bên cạnh tránh né. Oanh, lại là một tiếng nổ lớn, rung chuyển toàn bộ Thánh Đình thành. Vị trí Thời Cảnh vừa đứng vững, đột nhiên bị lực lượng kinh khủng dẫm đạp đến mức đất rung núi chuyển, ầm ầm lõm xuống thành một cái hố to lớn. Vô số mảnh vụn cát đá bắn ra bốn phía, khói đặc cuồn cuộn bị một luồng khí kình cuốn theo, lan ra xung quanh. Chỉ với hai cú rơi, đã khiến Thời Cảnh, vị người chơi cấp A này chật vật chạy trốn, thực lực của Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai kinh khủng như vậy. Tuy nhiên, đây mới chỉ là bắt đầu. Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai nhảy xuống từ độ cao 3-40 mét, đứng trong hố sâu do cú rơi tạo ra, không hề có dị trạng, không giống như Thời Cảnh, cần phải giảm bớt lực. Thân thể cường đại của hắn có thể trực tiếp chịu được lực xung kích của cú rơi này. Hắn đứng trong làn khói cuồn cuộn, quay đầu nhìn về phía Thời Cảnh đang né ra ngoài. Thanh kiếm bản rộng màu đen to lớn trong tay bỗng nhiên khẽ động, chém mạnh về phía sau lưng Thời Cảnh đang né ra xa hơn 10 mét. Vút, một tiếng xé gió sắc nhọn chói tai bỗng nhiên bộc phát. Một luồng khí lưu màu trắng sắc bén bỗng nhiên thành hình, hóa thành một nhát chém, đuổi theo Thời Cảnh. Thời Cảnh còn đang trong tư thế né tránh, chỉ cảm thấy sau lưng bỗng nhiên lạnh toát, da đầu tê dại, trong lòng càng dâng lên cảm giác nguy cơ vô cùng mãnh liệt. Gần như là bản năng sinh tồn vô thức, gã xoay tay, một lá bài đạo cụ chức năng vốn là át chủ bài xuất hiện trong tay gã. Thuấn di thẻ. Thuấn di thẻ, sử dụng sau có thể cho phép người sử dụng dịch chuyển tức thời trong phạm vi 50 mét. Vút một tiếng, thân hình Thời Cảnh biến mất trong nháy mắt. Khi xuất hiện trở lại, đã đến một vị trí khác cách vị trí ban đầu 50 mét. Sau đó, Thời Cảnh tê cả da đầu nhìn vị trí ban đầu của mình. Chỉ thấy một luồng khí lưu màu trắng sắc bén hình lưỡi liềm bỗng nhiên chém qua, cắt đứt mặt đất nơi gã vừa đứng thành từng vết. Những ngôi nhà bị lướt qua ven đường càng giống như bị móng vuốt sắc nhọn xé rách, xuất hiện từng vết nứt. Nếu Thời Cảnh không kịp thời rời đi, gã coi như không bị luồng khí lưu màu trắng sắc bén này xé thành mảnh nhỏ, chỉ sợ cũng sẽ bị thương nặng, trên thân bị chém thành vô số vết thương, không ngừng chảy máu. Mà đây chỉ là một kích bình thường của Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel, tùy ý vung thanh kiếm bản rộng màu đen kia. Thời Cảnh tin chắc, một kích này của đối phương không có bất kỳ công kích thuộc tính năng lượng nào như chân khí, đấu khí, bởi vì những công kích thuộc tính năng lượng này, gã đều đã từng thấy qua. Cái vung chém tùy ý này chỉ là lực lượng nhục thể thuần túy đơn giản nhất. Nhưng chính vì như vậy, Thời Cảnh mới cảm thấy da đầu tê dại. Giờ khắc này, gã hiểu được, gã thật sự đã xem nhẹ thực lực của Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai. Bất quá chỉ là mạnh hơn ta hiện tại gấp đôi mà thôi, tại sao lại kinh khủng như vậy? Vẻ mặt Thời Cảnh biến ảo, thực lực của Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai hoàn toàn vượt quá dự liệu của gã. Ánh mắt của gã nhìn ra xa, nhìn khoảng cách đến phạm vi Thánh Đình thành. Giờ phút này, gã đang ở chân núi Thánh Đình Sơn, muốn chạy ra khỏi Thánh Đình thành, còn cần phải xuyên qua nửa tòa Thánh Đình thành. Mà động tĩnh bên này đã hoàn toàn đánh thức các kỵ sĩ Thánh Đình trong Thánh Đình thành. Thánh Đình thành vốn đã tắt đèn, lần lượt sáng lên. Từng người kỵ sĩ Thánh Đình giơ đuốc, đang chạy về phía này. Cho dù hiện tại, kẻ địch trước mắt chỉ có một mình Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai mặc khôi giáp màu đen. Những kỵ sĩ Thánh Đình tam giai trên núi trước đó đều bị ngộ thương bởi cú rơi của gã Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai này, không xuống được. Nhưng Thời Cảnh nhẩm tính trong lòng, rất nhanh có nhận thức đại khái về chuyện chạy trốn. Với thực lực mà gã Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai này thể hiện ra, cộng thêm sự ngăn cản của những kỵ sĩ Thánh Đình đang chạy đến, tuy rằng không tạo thành tổn thương và ảnh hưởng quá lớn, nhưng ta muốn chạy đi, chỉ sợ phải dùng hết át chủ bài mới có thể. Với tư cách là đặc công làm việc cho cơ quan nhà nước trong hiện thực, gã khác với những người chơi bình thường khác. Gã không coi trọng đạo cụ thẻ và vũ khí thẻ như những người chơi bình thường. Gã thấy, chỉ cần có thể hoàn thành mục đích thăm dò cuối cùng của gã, đạo cụ thẻ và vũ khí thẻ dù có chân quý cường lực đến đâu, dùng thì cứ dùng, không sao cả. Thế nhưng, để gã cứ như vậy, không thăm dò được gì mà dùng hết những thứ tích lũy được, gã lại không cam lòng. Nhưng cục diện trước mắt, chỉ còn cách một bước chân, gã cũng thật sự không muốn cứ như vậy từ bỏ. Từ khi trận trò chơi này bắt đầu đến nay, gã đã xem xét sách cổ lịch sử của từng thành phố mà gã đi qua. Gã phát hiện thế giới này không hề phức tạp như những thế giới trò chơi mà gã đã từng trải qua trước đây. Những thế giới trò chơi đã từng trải qua trước đây, vô luận là phạm vi bản đồ hay là các loại thiết lập thế giới, đều phi thường rộng lớn, không nhìn thấy bất kỳ biên giới nào. Gã chỉ có thể thu hoạch được sự tăng cường thuộc tính bản thân và đánh giá trò chơi từ những thế giới kia. Còn có các loại phần thưởng như đạo cụ thẻ, vũ khí thẻ, lại không thể hoàn thành nhiệm vụ của tiểu đội. Cho đến thế giới này, trò chơi thế giới kỳ ảo này, bản đồ và thiết lập dường như đơn giản một cách khác thường. Đơn giản đến mức lại có nhân vật tồn tại rõ ràng, có thể tiếp xúc được với cái gọi là thần linh. Mặc dù không hiểu nhiều về nhân vật này, đồng thời, cái gọi là thần linh kia cũng không biết là thật hay giả. Nhưng thế giới này liên quan đến lực lượng mặt thần bí, dường như khiến cho tất cả những điều này trở nên đáng giá tìm tòi. Nếu trò chơi thế giới kỳ ảo này thật sự có thần linh tồn tại, như vậy hẳn là ít nhiều cũng có nhận thức nhất định về hai phương diện vĩ độ và tiến hóa sinh mệnh chứ. Cho dù vẫn còn xa vời,
Cho dù kế hoạch của gã tiến hành thuận lợi, thành công gặp được giáo hoàng, người phát ngôn nhân gian của thần linh trong thế giới này. Sự tồn tại của thần linh rốt cuộc là thật hay giả vẫn còn khó nói, đối phương có chịu nghe gã hỏi thăm hay không, hoặc là nghe rồi có nguyện ý trả lời hay không cũng không thể đảm bảo, hoặc là coi như nghe, cũng nguyện ý trả lời, nhưng gã có thể hiểu được hay không lại là chuyện khác. Nhưng cuối cùng, đó là một tia hy vọng. Mặc dù cấp trên không tiết lộ nhiều thông tin, nhưng sự chú ý ngày càng gấp gáp đối với tiến độ thăm dò giữa các tiểu đội thăm dò cũng đã bộc lộ cục diện mà nhân loại đang phải đối mặt kỳ thật không thể lạc quan. Gã không muốn làm anh hùng, cũng không có dã tâm lập công để thăng tiến. Gã chỉ là muốn làm một chút gì đó cho quốc gia của mình. Chỉ thế thôi. Trong lòng cân nhắc các loại, Thời Cảnh đưa ra quyết định. Gã không tiếp tục lựa chọn chạy trốn, mà là quay người, đối diện với thánh đình kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel, thân hình to lớn, mặc khôi giáp màu đen, cầm kiếm bản rộng màu đen to lớn trong tay, trên mày đều là vẻ quyết tuyệt. Giây tiếp theo, hai tay gã bỗng nhiên nâng lên, giao nhau trước người, tiếp theo, gã hơi lật bàn tay, từng lá bài xuất hiện ở giữa các kẽ ngón tay của hai bàn tay gã. Dưới màn đêm, những lá bài này lóe lên những màu sắc rực rỡ khác nhau, không biết lại thần bí. Cho dù ngươi và ta trong trận trò chơi này là đối địch, nhưng nể tình đều là người Viêm quốc, hy vọng ngươi có thể giúp đỡ chuyện này. Nói một mình một câu như vậy, những lá bài giữa các kẽ ngón tay của hai bàn tay Thời Cảnh bắt đầu biến mất từng lá một. Vũ khí thẻ thực trang cấp 28 đổi. Vũ khí thẻ máy bay không người lái đổi. Đạo cụ thẻ đại lực hoàn đổi. Đạo cụ thẻ bạo huyết đan đổi. Từng thứ một, những đạo cụ thẻ và vũ khí thẻ được Thời Cảnh coi là át chủ bài, có thể bán được mấy chục vạn, hơn triệu, thậm chí hơn chục triệu với giá cao trên quảng trường trò chơi bên ngoài, vào giờ khắc này đều bị Thời Cảnh đổi ra. Gã thực sự không muốn bỏ lỡ cơ hội hiếm có này. Cho dù xác suất này phi thường xa vời, hơn nữa sẽ tiêu hao hết tất cả tích lũy của gã bấy lâu nay, cuối cùng lại thành toàn cho người khác, gã cũng không chút do dự lựa chọn làm như vậy. Tất cả những điều này chỉ vì đây là trách nhiệm của gã. Dưới màn đêm, một chiếc máy bay không người lái lại bay lên, hướng về phía Thánh Đình Sơn, thậm chí là phía trên không Thánh Đình Thành. Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel, thân hình to lớn, mặc khôi giáp màu đen, cầm kiếm bản rộng màu đen to lớn trong tay, chậm rãi ngẩng đầu, nhìn về phía chiếc máy bay không người lái đang từ từ bay lên. Thanh kiếm bản rộng màu đen to lớn trong tay hắn liền muốn vung lên, dùng kiếm phong chém rơi chiếc máy bay không người lái xuống. Nhưng khi hắn vừa giơ tay lên, liền thấy một bóng người mặc thực trang bỗng nhiên lao về phía hắn. "Đừng hòng!" Nương theo một tiếng quát lớn, hai bóng người chiến đấu cùng một chỗ. Có được thực trang từ thế giới khoa huyễn tương lai, cho dù chỉ là thực trang cấp 28 sắp bị đào thải, nhưng cũng khiến cho lực lượng và tốc độ của Thời Cảnh được tăng cường rất nhiều. Thêm vào đó, có sự phụ trợ của đan dược tăng cường thực lực tạm thời trong thế giới giang hồ võ hiệp. Trong lúc nhất thời, Thời Cảnh giao chiến với Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai lại không hề rơi vào thế hạ phong. Mà ngay khi hai bên kịch chiến cùng một chỗ, chiếc máy bay không người lái cũng thuận lợi bay lên. Khi bay lên đến độ cao nhất định, từ trong máy bay không người lái truyền đến tiếng nói chuyện lớn tiếng, thở hổn hển của Thời Cảnh trong lúc kịch đấu, vang vọng bốn phía. "Tô Lăng, ta biết ngươi còn ở gần đây chưa đi. Ta đã dùng hết tất cả át chủ bài, kéo lại gã Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai này. Ngươi có thể tận lực đi làm những việc ngươi muốn làm, tăng cường thuộc tính cũng được, làm bất cứ điều gì cũng được. Ta chỉ cầu ngươi một việc, giúp ta đi hỏi giáo hoàng, cái gì là vĩ độ, cái gì là chân lý tiến hóa sinh mệnh." Màn đêm buông xuống, âm thanh phát ra từ trong máy bay không người lái khuếch tán bốn phía, vang vọng chân trời. Thời Cảnh đã bỏ đi được mất của trận trò chơi này, lựa chọn thành toàn cho Tô Lăng, chỉ vì một tia tỷ lệ xa vời kia. Mà khi âm thanh từ trong máy bay không người lái truyền đến, vang vọng phương trời này, soạt, nương theo một tiếng vọt ra khỏi mặt nước, Tô Lăng từ trong thể năng chi trì chậm rãi đứng dậy. Trải qua một khoảng thời gian, Tô Lăng rốt cục hoàn toàn hấp thu thuộc tính năng lượng trong thể năng chi trì, nâng thuộc tính thể lực hơn 9 điểm của bản thân lên tới hơn 18 điểm, gần như vô hạn 19 điểm. Thuộc tính thể lực cường đại khiến Tô Lăng cảm thấy toàn bộ người đều tràn đầy thể lực và sức chịu đựng vô tận. Đồng thời, sau khi điểm thuộc tính thể lực đột phá 10, hắn cảm thấy trong cơ thể dường như cũng phát sinh một loại thuế biến nào đó, giống như khi thuộc tính lực lượng và nhanh nhẹn đột phá 10 điểm trước đó. Bất quá, cụ thể là gì, cần phải cảm nhận và kiểm tra kỹ lưỡng một phen mới biết được. Nhưng bây giờ thời gian cấp bách, hắn không rảnh để ý đến những điều này. Hắn lại đi tới bên bờ, từ những quả thánh vật còn lại, chọn ra 10 quả nhanh nhẹn, ném vào trong nhanh nhẹn chi trì. Cũng ngay khi hắn chọn quả nhanh nhẹn, trên đỉnh đầu cũng truyền đến âm thanh ủy thác của Thời Cảnh phát ra từ trong máy bay không người lái. "Đáp án của những vấn đề này, đối với ngươi sau này cũng có chỗ tốt to lớn. Tin tưởng ta lấy danh dự quân nhân Viêm quốc đảm bảo với ngươi." Cuối cùng, Thời Cảnh nói thẳng ra thân phận trong hiện thực của mình. Hắn đã đánh cược tất cả. Tô Lăng vừa nghe lời Thời Cảnh nói, vừa không dừng động tác trong tay, chọn ra từng quả nhanh nhẹn, ném vào trong nhanh nhẹn chi trì. Rất nhanh, nước trong nhanh nhẹn chi trì cũng bắt đầu sôi trào, trở nên đậm đặc. Sau đó, hắn vừa chậm rãi bước vào trong nhanh nhẹn chi trì, vừa tự nói đáp lại, "Ngươi yên tâm đi, không cần ngươi nói ta cũng sẽ đi hỏi." Từ khi Roger Samuel ra tay với Thời Cảnh,
Tô Lăng đã nhận ra thông qua phản hồi động thái của thời cảnh từ năng lực bản thân toàn chi. Mặc dù hắn cũng hơi nghi hoặc một chút, tại sao Roger Samuel, vị thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này lại đột nhiên ra tay, nhưng lúc đó, hắn đang ngâm mình trong thể năng chi trì, hấp thu thuộc tính năng lượng thể năng, cũng chỉ có thể tiếp tục ngâm, đồng thời hy vọng thời cảnh có thể ngăn chặn đối phương lâu hơn một chút, để hắn có thể thuận lợi hoàn thành việc tăng cường 4 thuộc tính. Nhưng tiếp theo đó, tất cả những gì thời cảnh làm lại hoàn toàn vượt quá dự liệu của hắn. Đối phương vậy mà bắt đầu sử dụng trên quy mô lớn những át chủ bài tích lũy được sau từng trận trò chơi của bản thân, đối đầu với Roger Samuel, vị thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai kia. Mà mục đích làm như vậy lại chính là vì ngăn chặn Roger Samuel, sau đó thỉnh cầu hắn, một kẻ địch trong trò chơi, hỗ trợ đi hỏi thăm hai vấn đề hư vô xa vời kia. Nói thật, Tô Lăng ít nhiều có chút bị chấn động. Thông qua phản hồi của bản thân toàn chi, Tô Lăng biết được đống át chủ bài mà thời cảnh tích lũy được sau khi trải qua từng trận trò chơi. Thẳng thắn mà nói, có một vài đạo cụ thẻ, ngay cả hắn cũng có chút thèm muốn. Mà đống đạo cụ thẻ, vũ khí thẻ này của đối phương, nếu cầm đi bán trên quảng trường trò chơi, không khoa trương mà nói, bán được hơn chục triệu cũng không thành vấn đề. Nếu đổi lại hắn là thời cảnh, phương pháp có lợi nhất cho bản thân chính là thản nhiên tiếp nhận thất bại của trận trò chơi này, trực tiếp không phản kháng, để thánh đình kỵ sĩ tứ giai giết chết mình, rời khỏi trận trò chơi này, đồng thời còn có thể để thánh đình kỵ sĩ tứ giai nhanh chóng đi tìm hắn gây sự, kéo hắn xuống làm đệm lưng. Ít nhất cũng có thể tạo thành không ít phiền phức, gia tăng độ khó trò chơi của hắn, thậm chí là ảnh hưởng đến đánh giá trò chơi của hắn. Nhưng đối phương không những không làm như vậy, ngược lại còn vì một chút tỷ lệ xa vời như vậy, cứ như vậy nghĩa vô phản cố sử dụng tất cả át chủ bài. Quá ngu ngốc. Bình tĩnh mà xem xét, đổi lại là Tô Lăng, hắn tuyệt đối không thể làm như vậy. Hơn nữa, đối phương không khỏi cũng quá tin tưởng hắn. Mặc dù đối phương sau đó cũng tiến hành dụ dỗ bằng lợi ích, còn không tiếc bộc lộ ra thân phận trong hiện thực, nhưng cuối cùng vẫn là quá chậm. Đương nhiên, Tô Lăng tuy rằng không hiểu được, cũng không làm được loại việc hy sinh bản thân, thành toàn cho người khác này, nhưng cũng rất bội phục những người như vậy. Trên thế giới cần nhiều người như vậy hơn một chút, loại người như ta vẫn là ít đi một chút thì tốt hơn. Trong lòng hiện lên những ý nghĩ này, đồng thời, Tô Lăng cũng bắt đầu ngâm mình hoàn toàn trong nhanh nhẹn chi trì. Ký chủ tiến vào nhanh nhẹn chi trì, thân thể bắt đầu hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, nhanh nhẹn của ký chủ cộng 0.1. Thân thể ký chủ đang hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, nhanh nhẹn cộng 0.1. Thân thể ký chủ đang hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, nhanh nhẹn cộng 0.1. Thân thể ký chủ đang hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, nhanh nhẹn cộng 0.1. Trong đầu, năng lực bản thân toàn chi lại phản hồi ra từng đoạn thông tin văn tự. Tô Lăng cũng không còn quan tâm đến bên ngoài, chuyên tâm hấp thu thuộc tính năng lượng của quả nhanh nhẹn trong thánh chỉ. Sau khi liên tiếp ngâm mình trong trí tuệ chi trì và thể năng chi trì, Tô Lăng rốt cục chân chính bắt đầu tăng cường thuộc tính có thể tăng trưởng chiến lực một cách trực quan. Mà hắn sở dĩ trước tiên tăng cường thuộc tính trí lực và thuộc tính thể lực, cũng không phải là lựa chọn tùy ý, mà là dựa trên sự hiểu biết của bản thân về mối quan hệ giữa 4 thuộc tính lực lượng, nhanh nhẹn, thể lực, trí lực, lúc này mới đưa ra lựa chọn như vậy. Trước tiên tăng cường thuộc tính trí lực là bởi vì thuộc tính trí lực thấp nhất có thể nhanh chóng để hắn hiểu rõ quá trình ngâm mình trong thánh chỉ này. Sau đó lựa chọn thuộc tính thể lực là bởi vì lực lượng và nhanh nhẹn, hai thuộc tính này sau khi tăng cường sẽ tạo gánh nặng quá lớn cho ngũ tạng lục phủ của cơ thể, nếu không tăng cường thuộc tính thể lực trước, trong tình hình này cực kỳ dễ dàng xảy ra vấn đề. Nhưng trước tiên tăng cường thuộc tính thể lực sẽ không có lo lắng về phương diện này. Về phần thứ ba, tăng cường thuộc tính nhanh nhẹn cũng là đạo lý tương tự. Thuộc tính lực lượng đột nhiên tăng vọt sẽ khiến cho cơ bắp điên cuồng tăng trưởng, hình thể xuất hiện biến hóa phi thường khoa trương. Hơn nữa, lần này vẫn là đột nhiên tăng vọt 10 điểm, hình thể của hắn rất có thể sẽ biến thành một đống núi thịt to lớn, làm hỏng thánh trì vốn không lớn, ảnh hưởng đến việc ngâm mình sau đó. Thêm vào đó, sau khi lực lượng đột nhiên tăng vọt, cơ bắp lớn lên cũng sẽ tạo thành gánh nặng rất lớn cho gân cốt của cơ thể. Bởi vậy, trước trí lực, sau thể lực, lại nhanh nhẹn, cuối cùng là lực lượng. Đây mới là trình tự tăng cường thuộc tính tối ưu. Cũng ngay khi Tô Lăng ngâm mình trong nhanh nhẹn chi trì, không ngừng tăng cường thuộc tính nhanh nhẹn của bản thân, dưới Thánh Đình Sơn, cuộc đại chiến giữa thời cảnh và Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai cũng diễn ra kịch liệt. Vút, phanh, bành, oanh, vút, a, ô lạp lạp. Hai bóng người giao chiến, không ngừng phát ra các loại âm thanh chiến đấu. Tiếng vũ khí va chạm, âm thanh va chạm trầm đục, tiếng nổ của không khí, tiếng oanh kích của vách núi, tiếng xé gió sắc nhọn của lợi khí, âm thanh di động với tốc độ cao, âm thanh nhà cửa, đá đổ sụp, vân vân, các loại âm thanh không ngừng vang lên dưới màn đêm. Mà nương theo những âm thanh chiến đấu này, dưới Thánh Đình Sơn cũng không ngừng xuất hiện từng cái hố to lớn. Những cái hố này, hoặc là hình mạng nhện nứt nẻ, hoặc là hình người khảm nạm, hoặc là các loại vết kiếm, vết thương to lớn. Chỉ mới giao chiến một lát, khu vực này của hai người đã là cảnh hoang tàn khắp nơi. Vút, lại là một tiếng đại thương và đại kiếm va chạm, thân hình thời cảnh mặc thực trang nhanh chóng lùi lại, kéo ra khoảng cách giữa hai bên. Sau đó, gã thở hổn hển từng ngụm, mồ hôi không ngừng chảy xuống trán, hai tay cầm đại thương cũng không ngừng run rẩy. Mà ở đối diện gã,
Thánh đình kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel, thân hình to lớn, mặc khôi giáp màu đen, cầm kiếm bản rộng màu đen to lớn trong tay, lại không hề có dị trạng, không thấy có bất kỳ mệt mỏi nào. Thấy cảnh này, trong lòng Thời Cảnh không khỏi dâng lên một trận cảm giác bất lực. Mặc dù đã uống đại lực hoàn và bạo huyết đan, thêm vào đó có sự gia trì của thực trang, bù đắp sự chênh lệch thuộc tính về lực lượng và nhanh nhẹn, nhưng sự chênh lệch về thuộc tính thể lực chung quy là khó có thể bù đắp. Sau một phen giao chiến, Thời Cảnh càng đánh càng mệt mỏi, mà đối phương lại giống như vừa mới khởi động, ngay cả một chút thở mạnh cũng không có, căn bản không có cách nào đánh. Thế nhưng, việc đã đến nước này, gã cũng chỉ có thể tiếp tục cắn răng kiên trì. Không biết tên kia có đi gặp giáo hoàng hay không? Ý nghĩ này thoáng qua, thân hình Thời Cảnh lại di động với tốc độ cao, hóa thành một đạo tàn ảnh, tránh né kiếm phong do Roger Samuel vung ra. Thánh đình sơn, đỉnh núi. Bên trong thánh đình thần điện, bóng người mặc một bộ thánh bào giáo hoàng màu trắng, đeo mặt nạ vàng kim, đứng sững ở một hành lang trong thánh đình thần điện, ánh trăng chiếu xuống từ trên đỉnh đầu, chiếu sáng lốm đốm trong thần điện. Hai tay hắn chắp sau lưng, ngẩng đầu nhìn lên bầu trời, lắng nghe những lời nói lặp đi lặp lại không ngừng truyền đến từ trong máy bay không người lái. Quân nhân Viêm Quốc. Một giọng nói trầm thấp, không nghe ra bất kỳ cảm xúc nào phát ra từ phía sau mặt nạ vàng kim. Sau đó, hắn quay người, bình tĩnh lại điện, soạt, lại là một tiếng vọt ra khỏi mặt nước vang lên. Tô Lăng từ trong nhanh nhẹn chi trì, nơi màu sắc đã nhạt đi, đứng dậy, đi lên bờ. Vừa di chuyển, trong cơ thể hắn phát ra tiếng bùm bùm. Thuộc tính nhanh nhẹn tăng vọt 10 điểm, khiến cho cường độ gân cốt của hắn tăng lên một tầm cao mới. Dưới ánh trăng, hắn trần truồng, gân cốt toàn thân vậy mà ẩn ẩn hiện lên dưới da thịt, khiến cho toàn bộ người hắn nhìn có cảm giác dữ tợn, như tùy thời muốn bị xương đầu nứt vỡ làn da. Thuộc tính nhanh nhẹn cao hơn thuộc tính lực lượng quá nhiều hình như cũng không được. Từ thánh trì bước ra, Tô Lăng nhìn bóng dáng phản chiếu trong nước hồ, khẽ lắc đầu. Sau đó, hắn lại đi tới dưới đống thánh vật trái cây kia, nhặt 10 quả lực lượng màu đỏ lửa còn lại, ném vào trong lực lượng chi chỉ cuối cùng. Sau đó, khi lực lượng chi chỉ sôi trào, hắn thả người nhảy lên, nhảy vào trong đó. Ký chủ tiến vào lực lượng chi chỉ, thân thể bắt đầu hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, lực lượng của ký chủ cộng 0.2. Đắm mình trong lực lượng chi chỉ, Tô Lăng phát hiện, thân thể của mình điên cuồng hấp thu thuộc tính năng lượng trong nước hồ, sau đó nhanh chóng tăng cường thuộc tính lực lượng của bản thân. Không giống với 3 cái thánh trì trước đó, thuộc tính tăng cường của lực lượng chi chỉ lại không ngừng tăng lên với tần suất 0.2. Sự chênh lệch quá lớn với thuộc tính nhanh nhẹn, dẫn đến thuộc tính lực lượng điên cuồng hấp thu sao? Tô Lăng suy đoán trong lòng. Mà tốc độ hấp thu và tăng lên gấp đôi của thuộc tính lực lượng cũng làm tăng nhanh tốc độ tăng thuộc tính của Tô Lăng. Chỉ thấy thuộc tính lực lượng của hắn từ 10.32 bắt đầu tăng vọt với tốc độ 0.2 mỗi lần. 52, 10.72, 10.92, 11.12, 11.32. Rất nhanh, liền từ 10 điểm tăng lên đến 11 điểm. Tiếp theo là 12, 13, 14, 15, 16, 17. Từng chút, cuối cùng đạt đến 18, 19, 20. Khi thuộc tính lực lượng tăng vọt đến 20 điểm, nước trong lực lượng chi trì cũng lại biến thành màu đỏ nhạt. Mà Tô Lăng, với 4 thuộc tính đều được tăng lên gấp đôi, oanh một tiếng, nhảy ra khỏi hồ nước, sau đó đáp xuống đất. Trước tiên, Tô Lăng liền nhìn về phía bảng chỉ số thuộc tính hiện tại của mình. Thuộc tính: lực lượng 20.32, nhanh nhẹn 20.07, thể lực 18.78, trí lực 3. Đột phá 20 điểm thuộc tính lực lượng. Xem xong bảng chỉ số thuộc tính, Tô Lăng đứng tại chỗ, chậm rãi giơ tay lên trước mặt, sau đó nắm chặt thành quyền, cảm nhận sự biến hóa của cơ thể sau khi thuộc tính lực lượng và nhanh nhẹn đều đột phá đến 20 điểm. Bỗng nhiên, hắn tung một quyền về phía trước, oa, một tiếng nổ lớn đột ngột vang lên. Đồng thời, một luồng gió lốc trắng xóa, lấy cánh tay tung quyền của hắn làm trung tâm, bỗng nhiên quét ra bốn phía, chặt đứt hoa cỏ cây cối xung quanh, nước trong 4 cái thánh trì bị luồng gió lốc màu trắng này hất tung lên, văng ra mặt đất. Tô Lăng nhìn cảnh tượng trước mắt do cú đấm tùy ý của hắn tạo ra, vừa kinh ngạc lại vừa thất vọng. Kinh ngạc là, thuộc tính lực lượng và nhanh nhẹn tăng vọt 10 điểm, khiến cho một kích tùy ý của hắn cũng có thể tạo ra quyền phong sắc bén, gây tổn thương cực lớn cho những vật thể thông thường. Mà thất vọng là, hắn vốn cho rằng sau khi tăng thêm 10 điểm thuộc tính, cơ thể có lẽ sẽ lại lột xác to lớn như lần đầu ở thế giới quỷ bí võ đạo. Nhưng dường như không có. Lần trước là chỉ số thuộc tính từ một chữ số biến thành 2 chữ số, bởi vậy sinh ra thuế biến, chẳng lẽ lần thuế biến tiếp theo cần từ 2 chữ số biến thành 3 chữ số? Tô Lăng suy nghĩ phân tích trong lòng. Khi chỉ số thuộc tính lực lượng từ một chữ số biến thành 2 chữ số, cơ thể hắn lột xác một lớp da thịt, khiến cho khả năng phòng ngự của cơ thể tăng lên rất nhiều. Mà khi chỉ số thuộc tính nhanh nhẹn đột phá 10 điểm, huyết quản của hắn trở nên vô cùng dẻo dai, xương cốt càng được nâng cao, bước vào giai đoạn sinh trưởng lần thứ 2. Chỉ số thuộc tính thể lực vừa rồi cũng đột phá mốc 10, phát sinh một loại thuế biến không rõ, nhưng cụ thể là loại thuế biến gì, hắn còn cần trải qua kiểm tra mới có thể biết. Lực lượng, nhanh nhẹn, thể lực, 3 loại thuộc tính khi đột phá mốc 10 đều phát sinh thuế biến. Tô Lăng cực kỳ mong đợi lần thuế biến thứ 2 sẽ khiến cho cơ thể của hắn biến thành dạng gì. Đồng thời,
hắn cũng mong đợi thuộc tính trí lực đột phá mốc 10 sẽ có loại thuế biến như thế nào. Đương nhiên, bây giờ không phải là lúc nghĩ những điều này. Dưới chân núi, Thời Cảnh vẫn đang cầm chân thánh đình kỵ sĩ tứ giai, nhưng đã lâm vào tình thế vô cùng nguy hiểm, bởi vì đại lực hoàn và bạo huyết đan mà y phục dụng, tạm thời tăng cường lực lượng và nhanh nhẹn, đều sắp hết thời hạn. Một khi vượt quá thời hạn, Thời Cảnh sẽ nghênh đón thời kỳ suy yếu vô cùng. Đến lúc đó, chỉ sợ sẽ bị Roger Samuel, vị thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này chém giết. Bởi vậy, Tô Lăng phải nắm chắc thời gian, đi đỉnh núi Thánh Đình Thần Điện xem xét vị giáo hoàng kia mới được. Hắn không thể phụ lòng Thời Cảnh đã hao hết át chủ bài để tạo ra cơ hội. Cái gì? Ngươi nói đi cứu Thời Cảnh? Xin lỗi, mọi người trong trận trò chơi này là quan hệ thù địch, Tô Lăng không làm được loại chuyện này. Hơn nữa, cứu đối phương, để đối phương cùng giao nhiệm vụ, rất có thể sẽ ảnh hưởng đến đánh giá trò chơi của mình, mà không để đối phương giao nhiệm vụ, lại cùng đối phương đấu trí đấu dũng, loại bỏ đối phương, vậy thì bây giờ cần gì phải cứu? Lại nói, hắn cũng không muốn bại lộ thực lực sau khi tăng cường thuộc tính của bản thân trước mặt Thời Cảnh. Cho nên, Thời Cảnh bị loại bỏ thì tốt hơn, hắn chỉ cần hoàn thành di chí của đối phương, liền không tính phụ lòng đối phương đã hao hết át chủ bài. Nghĩ đến đây, Tô Lăng mặc xong quần áo, rời khỏi thung lũng nơi đặt thánh chỉ. Sau đó, hắn đi thẳng lên trên, hướng về phía Thánh Đình Thần Điện trên đỉnh núi. Có Thời Cảnh ở chân núi thu hút hỏa lực, Tô Lăng một đường thông suốt đi tới đỉnh núi. Trên đỉnh núi, trên mặt đất bằng phẳng trống trải, một tòa cung điện nguy nga lẳng lặng đứng sừng sững. Dưới màn đêm, khi không có Roger Samuel, vị thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này thủ hộ, bốn phía không một bóng người, càng lộ vẻ lạnh lẽo yên tĩnh. Tô Lăng liếc nhìn đỉnh núi một chút, ánh mắt tập trung tại Thánh Đình Thần Điện nguy nga, thuộc tính cường đại vừa được tăng lên, khiến hắn không hề sợ hãi bước tới. Ký chủ đã đi vào phạm vi của Thánh Đình Thần Điện, nơi đây cấm chỉ bạo lực. Khi Tô Lăng bước vào phạm vi Thánh Đình Thần Điện, trong đầu hắn đột nhiên phản hồi đoạn thông tin chữ viết này. Điều này không khỏi làm hắn nhíu mày. Toàn bộ Thánh Đình Thành đều không có quy tắc cấm kỵ, trong Thánh Đình Thần Điện lại xuất hiện quy tắc cấm kỵ, hơn nữa còn là loại cấm kỵ cấm chỉ bạo lực. Kết hợp với việc Roger Samuel, vị thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai kia đột nhiên ra tay, Tô Lăng không khỏi nheo mắt lại. Xem ra Roger Samuel, vị thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này đột nhiên ra tay, là đến từ mệnh lệnh của giáo hoàng đại nhân. Nếu như coi đây là căn cứ, như vậy thái độ của vị giáo hoàng này đối với bọn hắn dường như không hữu hảo. Ngay khi Tô Lăng đang suy tư phân tích, đột nhiên, ký chủ bị giáo hoàng đời thứ tư của thánh đình, với tên thật ba chiều là Chu Chiếu, tên chuyển sinh ở thế giới trước mắt này là Arthur Douglas chú ý. Giữa hai bên sinh ra liên quan, thông tin nhân sinh của Chu Chiếu tự động sao chép, đổi mới hoàn tất. Chu Chiếu, sinh mệnh thể ba chiều, nam, không cố định chủng tộc, 327 tuổi, nghề nghiệp hiện tại là giáo hoàng đời thứ tư của thánh đình. Hai đoạn thông tin văn tự do năng lực bản thân toàn chi phản hồi, đột ngột xuất hiện trong đầu Tô Lăng. Đồng thời, Tô Lăng vừa tăng cường thuộc tính, cảm nhận được một loại cảm giác bị thăm dò. Dựa theo tính cách trước kia của hắn, cho dù đã nhận ra bị thăm dò, hắn thường cũng sẽ giả bộ như không phát giác, sau đó từ từ tìm ra vị trí của kẻ nhìn lén, chậm rãi mưu tính. Nhưng bây giờ, hắn lại không nhịn được ngây người một chút. Tất cả những điều này chỉ vì hai đoạn thông tin văn tự mà bản thân toàn chi phản hồi trong đầu, thật sự là quá chấn động. Giáo hoàng đời thứ tư hiện tại của thánh đình, tên là Chu Chiếu này, lại là sinh mệnh thể ba chiều. Nói cách khác, đối phương là người của thế giới hiện thực. Điều này, sao có thể? Chấn động trong lòng, khiến Tô Lăng không nhịn được, trên mặt xuất hiện thần sắc biến hóa. Nhưng rất nhanh, trong đầu hắn hồi tưởng lại đủ loại chi tiết của thế giới này, phong cách giống thời trung cổ, kỵ sĩ, mạo hiểm giả, lính đánh thuê, sảnh chiêu mộ, những yếu tố này, còn có cái gọi là bát đại phẩm đức của kỵ sĩ, cùng những điểm tương đồng trong lịch sử phát triển của thánh đình với tôn giáo. Còn có trong cuộc khảo hạch kỵ sĩ ở Thánh Đình Thành, bài kiểm tra trí lực là loại hình luyện đề trùng hợp, vân vân. Tô Lăng bỗng nhiên lại cảm thấy dường như là hợp tình hợp lý. Nếu như nói, đây chỉ là một trò chơi đơn thuần, như vậy tất cả những yếu tố quen thuộc chỉ có ở thế giới hiện thực này, cũng có thể quy về ác thú vị của người thiết kế trò chơi. Nhưng trò chơi siêu duy sát này lại hoàn toàn không phải là trò chơi đơn giản như vậy. Bởi vậy, những yếu tố quá quen thuộc này liền có vẻ hơi kỳ quái. Nhưng nếu như là thiết lập trên cơ sở giáo hoàng có quyền lực chí cao trong thế giới này, là người của thế giới hiện thực, như vậy thì không kỳ quái. Lịch sử phát triển của thánh đình trong thế giới kỳ ảo này chính là do vị giáo hoàng này khởi xướng, mà sức sáng tạo của con người đều bắt nguồn từ những sự vật đã từng thấy qua, không thể trống rỗng sáng tạo ra sự vật mới. Cho nên, việc thế giới kỳ ảo này có các loại yếu tố quen thuộc trong thế giới hiện thực, liền rất dễ giải thích. Bất quá, đối với việc Chu Chiếu này lại là sinh mệnh thể ba chiều, Tô Lăng vẫn cảm thấy phi thường kỳ quái. Đối phương nếu như là sinh mệnh thể ba chiều, đến từ thế giới hiện thực, vậy tại sao lại trở thành giáo hoàng của thế giới này? Từ lịch sử phát triển của thánh đình, còn có những thông tin liên quan đến thế giới này mà Tô Lăng biết được. 4 đời giáo hoàng của thế giới này, rất có khả năng đều là Chu này không ngừng thay đổi thân phận. Như vậy về mặt thời gian liền không khớp. Đối phương ở thế giới này làm 4 đời giáo hoàng, coi như mỗi đời chỉ đảm nhiệm mấy chục năm, như vậy 4 đời cộng lại cũng 200-300 năm.
Mà thông tin 327 tuổi trong kinh nghiệm sống của đối phương cũng chứng minh điểm này. Nhưng thời gian vận hành của trò chơi siêu duy sát này bất quá mới ngắn ngủi hơn 1 năm, về mặt thời gian liền có xung đột. Coi như tốc độ trôi qua của thời gian trong thế giới này khác với thế giới hiện thực, ở đây 1 ngày, thế giới hiện thực là 1 giờ, ở đây 1 năm trôi qua, bên ngoài liền là hơn 10 ngày. Như vậy 327 tuổi của đối phương, thế giới hiện thực cũng ít nhất hơn 10 năm trôi qua. Hơn 10 năm trước, theo ký ức của Tô Lăng, căn bản không có trò chơi siêu duy sát này. Nhưng thông tin do năng lực bản thân toàn chi phản hồi, đối phương quả thật là sinh mệnh thể 3 chiều, điều này căn bản không thể giải thích được. Trừ phi, thế giới hiện thực mà sinh mệnh thể 3 chiều này ở và thế giới hiện thực mà Tô Lăng ở không phải là một. Chỉ có như vậy mới có thể giải thích được. Mà Tô Lăng, với tư cách là một người xuyên không, thế giới kiếp trước của hắn đã chứng minh, thế giới hiện thực không phải là chỉ có một. Nghĩ đến đây, trong lòng Tô Lăng lập tức thông suốt. Bất quá, mặc dù đã suy nghĩ rõ ràng điểm này, nhưng đối phương rốt cuộc tại sao lại trở thành giáo hoàng của thế giới này, vẫn không có đáp án. Nhưng cũng may, Tô Lăng có thể thông qua năng lực bản thân toàn chi, xem xét thông tin kinh nghiệm sống của đối phương để tìm kiếm nguyên nhân. Tâm niệm vừa động, Tô Lăng đã bắt đầu xem xét thông tin kinh nghiệm sống của đối phương một cách chi tiết. Tuy nhiên, ngay khi Tô Lăng xem xét thông tin kinh nghiệm sống của đối phương một cách chi tiết, bên trong Thánh đình thần điện, giáo hoàng đời thứ 4, tên thật 3 chiều là Chu Chiếu, thân phận ở thế giới này là Arthur Douglas, lại bởi vì ý thức của hắn đưa lên, bí mật quan sát Tô Lăng, sau đó trên mặt Tô Lăng không khống chế được, xuất hiện thần sắc kinh ngạc, trong lòng nảy sinh nghi ngờ. Hắn có thể phát giác được ý thức thăm dò của ta. Suy đoán này, mặc dù không có chứng thực thật giả, nhưng với tư cách là một tồn tại đã sống mấy trăm năm, giáo hoàng xuất phát từ cẩn thận,